Tính nghe chị Phượng mình bán ở đây là bao nhiêu năm rồi chị Phượng? Bán cũng ba mấy 40 năm rồi đó em ơi. 30 mấy 40 năm. Vậy là Rồi đó bà ngoại bán bây giờ tới đời chị đó em. wow. Chả bá thảo này là có từ đời đó luôn hả chị? Thì ở nhà chế ra làm bán. Dạ. Wow. Ây chà, ngày hôm nay Phú quay món cơm tấm để gửi đến cả nhà. Bây giờ để chào cả nhà cái đã. Xin chào cả nhà. Gia Phú Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Hiện tại Phú đang hơi bị băn khoăn để chia sẻ cho cả nhà. Thì nói chung là ngày hôm nay mình sẽ đi ăn cơm tấm với ở đây có một cái món chả khá là đặc biệt, đó là chả trứng bách thảo. Lần đầu tiên Phú thấy là trứng bách thảo mà để chung với chả để ăn cơm tấm vậy luôn. Thì địa chỉ mà Phú đang đứng là chợ Xóm Củi. Chúng ta có thể đi đường bên cầu Trà Già hoặc là đi ở bên cầu Nguyễn Tri Phương, Bình Huệ, vô Hưng Phú đều tới đây được hết. Và ở địa điểm này thì nó hơi nhạy cảm một tí xíu là cơm thứ nhất là vỉa hè, nhưng mà bán ở ngay khu vực chợ cho nên nó sẽ cái môi trường xung quanh đó, nó sẽ có hơi một số tí xíu như là mùi hay là một lát nữa Phú sẽ chia sẻ rõ hơn, thì cả nhà tham khảo kỹ ở cái địa điểm này nhiều tí xíu nha. Rồi bây giờ chúng ta đi qua tìm hiểu. Đừng quên like, share cũng như là ấn nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Đúng thịt. Đây mình tham quan chưa quầy nướng thịt của chú chứ. Dạ. Đây là cơm tấm chú Ba hả? Dạ. Chú Ba là chú luôn. Chú là nướng gà với nướng thịt. Ở đằng kia thì mấy chị bán cơm. Wow. Trời ơi. Bây giờ chú đứng nướng đây suốt luôn hả chú? Dạ. Cái này giá một phần coi như là một phần là sườn nó đều như nhau luôn đúng không chú? Dạ, không có tùy theo miếng lớn nhỏ. Dạ, miếng nhỏ. Miếng lớn nhưng mình tính tùy nhiều. Dạ, vô một dĩa cơm tấm sườn là bao nhiêu chú? Tấm sườn không có gì hai mấy. Hai mấy? 28-30. Dạ, 28-30. Cho nên nhiều mức giá. Dạ. Đây là thùng thịt ướp nè cả nhà. Đây chắc là mình cái này là mình ướp bình thường không chú? Mình có ướp gia truyền đặc biệt gì không chú? Đó, ướp nước tương với lại đường. Dạ. Ngọt. Với sữa, cái bịch cái bò ấy chưa, cái bịch đó. Có sữa bịch. Một bịch sữa đổ vô. Wow. Thịt có sữa nữa. Chú đứng đây là xong là người thơm khói, thơm phân phức luôn á. Một ngày chú đứng nướng này bao nhiêu ký thịt rồi chú? Chừng 20 kg. 20 kg. Anh có đồ gà chưa anh? Đồ gà nướng á. Đó mà chưa chứ. Cái này có đồ gà nữa. Đốc em có mấy sườn. Wow. Rồi mình đi qua quầy cơm cũng hoành tráng lắm, đang mua rất là đông. Đây mình xem cái mặt trước tủ thôi ha. Thịt nè, chả nè, chả trứng muối nữa. Bì. Cái này gọi là cái gì quên rồi ta?
Cá khô đúng không? Gà kho, lạp xưởng. Chút vô trong quay, Quay cận nó sẽ kỹ hơn. Qua bên kia trứng bách thảo rồi nọ nữa nè. Đây. Nó khô quá. Canh này là Canh ngót. canh ngót. Dạ, tức là mỗi một phần cơm đều có một cái bịch canh đúng không cô? Đó. Canh ngót. Con thấy ở trong có canh củ dền nữa hả cô? Đó có là canh súp. Canh súp. Dạ. Tàu hũ trứng. Rồi cái này là da heo. Hai hộp của bé trai đó đó 58 nè. Canh súp. 7 nè. Rồi ở dưới dĩa cơm cá phải không? Không còn ngồi không? Canh súp thì mình thấy nó để nó sẽ bị nguội rồi. 58 đó còn 142. Phá lấu này cả nhà, phá lấu cải chua. Nhiều món lắm. Tàu hũ ở đây được cái như là nãy giờ Phú để ý là những cái làm rất là to. Đây, bị che rồi. Mà chị đó. Đưa hai này ra. Cái chả trứng bách thảo. Nãy giờ nghe mọi người gọi là chị Thủy đúng không ạ? Chị Phượng. Xin lỗi chị. Con nào cũng đồ cại, kiểm tra bán không còn về được. Phải đúng tên chứ, thương hiệu mà. Ôi cái chả trứng bách thảo kìa. Chị Phượng nói là 5 giờ mình bán hả chị Phượng? 5 giờ bán tới 9 giờ tối. Bữa nào chậm thì 10 giờ, không về 9 giờ tối. Dạ. Ngày trai chị Phượng có bán không? Bán xuống luôn á em. Bán xuống luôn. Tết. Còn sắp tới Tết thì sao chị? Đó thì bán tới bữa cuối á, tới mùng 9 mới bán lại. Mùng 9 mới bán lại, vậy là tới 30 là nghỉ. 29 là nghỉ, tới mùng 9 bán lại. Đó. Bì nè. Chả trứng muối nè. Rồi. Nhìn cái gì? Nãy giờ không biết mọi người nhắm gì chứ Phú nhắm gì chả. Nhìn cái chả nhìn là muốn ăn liền luôn á. Quay cái bề mặt ngang luôn kìa, bên hông rồi. Đó. Rồi đợi cái đem lấy dĩa sườn anh lấy theo. Tính ra chị Phượng mình bán ở đây là bao nhiêu năm rồi hả chị Phượng? Bán cũng 30 mấy 40 năm rồi đó em ơi. 30 mấy 40 năm. Vậy là rồi đó bà ngoại bán bây giờ tới đời chị bán. Wow. Chả bách thảo này là có từ đời đó luôn hả chị? Thì ở nhà chế ra làm bán. Dạ. Wow. Em thấy mình có tới 3 loại chả, vậy cái đó mình có phải điều chỉnh cái vị nó lại để cho phù hợp không chị, hay nó cũng giống nhau? Nó khác chứ mỗi cái đều khác. Cái có muối, cái có thảo. Cái có muối có thảo. Để con làm 2 hộp này con lấy chơi là 2. Bây giờ cái hương vị trứng á mình có phải bớt muối hay đường gì để giống như để cho nó phù hợp với cái trứng bách thảo không chị? Em ăn thử cái gì Rồi lát ăn thử. Hỏi chính chủ cho nó dễ. Nói chung là Phú vừa tới đây là khách là ập tới liên tục, đa phần là mua mang về. Chúng ta sẽ ngồi bên đây và là ngồi bên kia. Ở bên kia có những cái bàn ngồi quầy nước vỉa hè cả nha, mình ngồi ăn bển cũng được, bên bển thì nó thoáng mát hơn. Đây đợi chị bán hộp kìa, mình giờ này quay chị bán hộp cơm. Sườn không ạ? Sườn không hả? Wow. Hộp sườn không nó nhiêu chị? Này là 40, này là 58. 58. 68 của chị á chị ơi. Trời ơi, cái miếng chả trứng muối nó to như cái bánh vậy cả nhà. Đó. Rung sợ. Này họ là 3 với 2. Giờ mình phải đợi, mình phải lẹ tại trời sắp tối rồi. Rồi. Đó. Ai sườn chả. Chị Phượng làm cho em một dĩa sườn bì chả trứng bách thảo hả chị? Rồi. Đó. Xong nè. Hộp sườn 30, miếng sườn cũng bự lắm. Đây cơm. Cái này chị đang bán mang về. Chưa tới lượt mình. Chả. Sườn chả 36 nè. Sườn chả là 36. Mà miếng chả bự lắm nha. 2 sườn. Đó. Rồi biết rồi. Chua nè. Đó. 36. Một cái chả không đúng không? Đứng đằng sau rồi mới thấy là đứng đằng sau bán áp lực kinh khủng liên tục. Nè, chị cắt chả rồi.
trả không 10 ngàn. 10 ngàn. Nè 10 ngàn trả không nè, 10 ngàn trả không nè. Đây. To lắm nha. Này của chú trả không luôn đúng không? Trả 2 không. chục nè. Bây giờ nước kho á. Rồi. Cho miếng hành chua vô đi, anh làm lấy một miếng sườn thôi đúng không? Hành chua vô nè. Rồi 20 của chú. Dĩa có dĩa rồi. Có dĩa. Mà dĩa này như cơm phá lấu. Có cơm có dĩa là được rồi. Sườn chua. Bá lấu nè. Nè phá lấu đây nè. Rồi lấy liền. Đây. Đó, phá lấu bỏ chén riêng. Chị đứng là chị làm quá trời làm luôn. Xong dĩa này tới em nha chị. Rồi xong. Này em dĩa bì sườn trả chứ Tuấn Bá Thảo. Rồi 5 hộp về đó không? Nè, Vịnh nè, phải 30 chân rồi. Rồi hai đứa đó là 2 dĩa sườn phải không? 2 dĩa sườn mỡ, sườn nạc. Để chú làm này chú lấy về cho con trong cái này. Một dĩa cơm sườn là 29 ngàn nha cả nhà ơi. Có muỗng rồi không? Vô tới mình rồi, mừng quá. Chị có thể nương tay. Rồi. Chị làm chậm cho em bắt hình với nha. Rồi. Bây giờ tới sườn đúng không? Đây. Dạ. Chị cứ bán đúng nha, bán đúng giá cho em nha. Rồi, lấy bác Thảo. Dạ đúng rồi. Bác Thảo mua riêng là 18 ngàn. Đúng không chị? Lại giờ thêm bì phải không? Dạ bì. Rồi. Giờ chị lấy em cái chả thường với cái chả trứng muối để cái dĩa riêng giùm em. Đó. Chua. Ôi trời ơi. Vậy tổng là dĩa này nhiêu ta? Dĩa này Thường chị bán là 55 ngàn. 55 ngàn. Quá hớp luôn. Chả, thịt, Dĩa bì. này là lấy chả thường phải không? Dạ, một miếng chả thường 10 ngàn với một miếng chả trứng muối. Đó. Đây là bao nhiêu là chị? Dạ. Cái này là 28 ngàn. À. Mới luôn đúng không chị? Ủa sao cái này chị có cho thêm không? Sao bự vậy? Nãy em thấy có một Không. miếng. Nói chung là chị cắt nó ấy thôi, cắt nhiều khi nó không có đều vậy. À, dạ. Nó nhỏ vậy thôi. Coi là chả thường là 10 ngàn được 2 miếng nha. Này là Tùy- hết tùy lúc. 28 ngàn cái đó. 28 ngàn đó. Rồi, Rồi. là 5 hộp nè. Cái ngồi bên kia. Ok. Go. Đây nước mắm nè, mình chưa coi nước mắm nữa. Trong lúc bưng qua kia mình. Đây, nước mắm. Ớt. 10 ngàn nè. Ớt này ớt gì vậy chị? Đó. Nè, 10 ngàn nè. Chị sắc cái bự nè. Cái kia 2 miếng dọc. Cái này là mắm. À mà đó mắm. Nhìn Cái này là lộn, mắm chưng. lộn chả trứng. Ngày mai bọc ra lên là mỡ. Cùng nhìn một lần nữa chả trứng Bá Thảo ngày hôm nay. Rồi mấy Nè. con đâu rồi? Một miếng nè, chị bán thường một miếng giống Ở vậy. đây để ra gì Một để ngàn lên xuống, cho người ta sát là sát cái đó. xuống nè. Ok. Thôi ra coi miếng mình là rõ nhất. Ok. Yeah. Giờ cơm tới rồi, giờ cơm tới rồi. Mình ăn tắm. Tắm là cơm tắm cả nhà. Rồi thì bây giờ trước khi ăn thì Phú xin chia sẻ hồi nãy cái vấn đề Phú nói đầu tiên ở đây là nói chung là vỉa hè ở ngay gần khu vực chợ, và lúc buổi chiều thì coi như là chợ đã tan rồi. Cho nên là những cái vấn đề tồn động đó đôi khi nó vẫn còn sót lại. Chẳng hạn như nếu mà cả nhà ngồi mấy bên kia thì chúng ta sẽ gặp vị khách trong 12 con giáp đầu tiên của chúng ta, đó là mấy anh Tý. Rồi thì ngồi bên đó thì nó lâu gió nó thổi bạc thì những cái mùi rau hay là buổi sáng thì nó sẽ có hơi phản phất một tí xíu. Qua đây thì khi ngồi bên đây thì không khí nó sẽ thoáng hơn, nó rộng rãi hơn, mặc dù cái mùi vẫn có, lâu lâu vẫn có. Cho nên là Phú không khuyến cáo, không có gọi là khuyến khích nhiều người đến ủng hộ. Cái này mình xem, mình tham khảo cảm giác nếu mà chúng ta chấp nhận được cái việc ăn vỉa hè và những cái tác động của môi trường như vậy á, chúng ta đến thử nha. Xem clip kỹ giùm mình nha. Rồi bây giờ rất là Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà, cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức dĩa cơm tấm phải nói là khổng lồ ngày hôm nay. Quá khổng lồ. Dĩa này 55 ngàn nha cả nhà. Ok, bây giờ chúng ta nhìn thử là 3 miếng chả này. Cả nhà nhìn thấy 3 miếng chả nha. Thì Phú thấy sơ hình như là cái bề mặt của 3 miếng nó có vẻ khác nhau đó. Này trước. Đó, chả trứng Bá Thảo nè, rất là to, 18 ngàn một miếng nếu mà mua lẻ.
Bên đây là chả trứng, cái màu nó sáng ha. Đây là trứng muối. Ở đây nhìn hình như là có thịt nguội hay sao, không biết phải không, cái màu hồng hồng này cả nhà. Đó, không biết là cái gì, nhưng mà nhìn miếng trứng thật sự là nhìn là Phú muốn ăn. Và Phú là ăn cơm tấm thì Phú thích ăn những cái trứng, cái chả trứng lắm, mà không biết sao. Để nước mắm, để nước mắm. Chén này ít ớt nè, chén nghe nhiều quá. Ớt như họ xài ớt tươi xanh xanh với lại cam cam. Thử nước mắm. Nước mắm cái lúc nếm vô thì nó hơi lạc lạc, nhưng mà cái hậu nó lại mặn. Cái hậu mặn nó là ngay cây cổ nè. Chan nhiều cơm thì không biết như thế nào nha. Trời ơi, nó ngập đường lối, giải tả mặt bằng để cho nó gọn gọn á. Đây, ăn hạt cơm đầu tiên trong buổi chiều tối ngày hôm nay. Cơm cũng hơi tơi á, nó hơi khô khô một chút xíu. Rồi giờ trên nước mắm, mình ăn từng đoạn nha. Hợp với cơm không. Món này ngộ mà, nhiều khi mình nếm nước mắm mình thấy nó vậy chứ mà sau khi mà bỏ vô thì nó lại rất là hòa quyện với cơm. Cũng được. Nó cả vừa vị á, nhưng mà có thể là hơi lạc. Cái này cả nhà chắc phải chan nhiều không? Chan nhiều. Đúng rồi. Như tại vì cái cảm giác lúc đầu nãy mình nói á, nếm lúc đầu á là nó bị lạc ở lúc đầu, cho nên khi mình hòa với cơm nữa chắc là cái độ lạc nó phải tăng lên. Bây giờ mình ăn thử cái chả trước luôn đi nha. Đầu tiên Phú sẽ ăn miếng chả thường trước. Đó, phải nói là miếng chả này có cái độ chắc chắn rất là cao. Ngay miếng đầu tiên ăn luôn, thơm mùi trứng liền. Béo, nó có độ béo và có một vị mặn mặn nhẹ nhẹ ở trên lưỡi. Rồi có bún tàu nóng nữa. Tóm lại thì miếng chả này hợp khẩu vị của mình, nhưng mà cái cục bự về thì ăn hơi có thể nó sẽ hơi ngán. Tiếp theo Nó có vị mặn mặn nha. xoay qua đây bạn ơi. Đây, miếng muối 18.000 luôn. Cả nhà nhìn thấy nó giống bánh gì, gọi là gì, pancake phải không ta? Bánh kìa, giống cái bánh kìa, cái bánh phô mai, bánh blanc. Cái màu nó sáng hơn nè. Mình thiệt để mình khử. Gì vậy? Lấy cái màu đỏ kìa hả? Thôi để sẵn ngang cái gì đi. Đó. Cái này có dính gì không ta? Cái phần đế của nó thôi nha. Nó lại có vị ngọt. Nó ngọt. Phần đế. Cái miếng này, cái mùi trứng nó sẽ ít hơn, nhưng mà nó có vị ngọt hơn là so với cái miếng chả hồi nãy. Mình nghĩ là cái chó ở đây, cái miếng này có vị ngọt để ăn với cái trứng muối cho nó hợp, vẫn ngon. Cuối cùng lần này mà ăn cơm tiếp. Quên kêu cắt sườn. Nướng thì nhìn nãy ngon mà ra ngoài đây hình như là mềm hả? Nó có vẻ hơi khô á. Rồi bắp tái luôn hả? Ăn không trước. Hồi nãy có cảnh thắng tóc mỡ nữa mà Phú lấy hình không có hỏi được. Thắng tóc mỡ là mỡ hành đó. Ở đây là bì da và có một số bì thịt mỡ. Đa phần là bì da nhiều hơn. Chỉ xen lẫn một miếng rồi có miếng đó nghe. Tính không có trộn nhiều,
Thính nó chỉ là nó thấm ít à, không có thính nhiều nha. Rồi mình cắn miếng sườn. Sườn thì vẫn có chỗ khác nha. Cảm giác cái phần ngoài rất là do nướng nhiều á, chứ không có khống chế được cái lửa. Nhìn nó ở phần ngoài nó sẽ hơi khô giòn một chút xíu, và nó sẽ ám mùi khói. Đó, miếng sườn này hơi khô nhưng mà ướp thì đậm vị, mặn mặn ngọt ngọt. Khô, sườn khô. Cả nhà nhìn cái xớ thịt rồi đó, nó khô. Hàng này mình thấy cũng chất lượng, tại vì miếng sườn to mà miếng chả thì cũng bự hơn rồi. Hấp miếng canh để trôi trôi, ngót ngót. Hơi lạc, hơi lạc, ít chua, có cà chua ấy, nhưng mà cái vị chua nó không có nhiều. Đây, bánh tét. Bánh tét. Chào em. Bây giờ Phúc sẽ ăn chả riêng trước, rồi sau đó ăn thử kết hợp chung với cái chả trứng muối, cái thảo rồi xem nó như thế nào. Ồ, ở trong này nó có như là sụn hả ta? Sụn hay mỡ heo nữa cả nhà. Nè, cả nhà thấy cái miếng nào không? Đấy. Sụn gân á, trong cái chả bá thảo rồi nè. Cái miếng này nó vừa nha, cái miếng chả nó lại vị vừa hơn là so với hai miếng nãy. Thơm, cái miếng này nó ăn thơm. Trứng xen lẫn trong đó, hình như là vẫn có bát thảo luôn. Đúng rồi, xen lẫn trong cái trứng vẫn có cái bát thảo nha cả nhà. Đây, cho nên ăn nó thơm mùi bát thảo, nhưng mà tại ít quá mình chưa rõ, bây giờ phải ăn chung với một miếng bự nè. Cũng hợp đấy chứ, nhưng mà như cả nhà biết thì trứng bá thảo nó sẽ cái độ ngấy của nó nhiều. Nếu mà ăn ít ít như vậy nè thì nó rất là ngon. Nếu là mình ăn xen bị lẫn cái nhân bá thảo trong này thì nó ngon vừa. Mà mình sắn mà miếng bự như Phú nãy á thì nó sẽ cái độ ngấy nó tăng hơn hơi nhiều, cái mùi của bá thảo này nó tăng hơn hơi nhiều, nhưng mà vẫn ngon, vẫn vị. Nhưng mà cách tốt nhất là cả nhà sắn một ít ăn sẽ ngon hơn. Bây giờ cơm với bá thảo ha. Cơm với là bá thảo đi. Cơm này ok nha, bác mua thử ăn đi bạn. Này nước mắm. Rồi, ăn luôn. Vừa bì vừa trứng và mới cầm một miếng sườn nha. Không, mình xin phép mình ăn. Ok. Rồi mấy má trùng. Ok quá. Ok, vậy là ngày hôm nay đã gửi đến một địa điểm mà cơm tấm nhìn rất là, phải nói là cũng rất là bắt mắt về hình thức, mà về hương vị cũng rất là riêng biệt so với những quán cơm tấm mà Phú từng ăn. Rồi, ở chợ Xóm Củi nha cả nhà, 5 giờ là bắt đầu bán tới khoảng 9 giờ tối. Và Tết này thì bán tới 29 tới mùng 9 mới bán lại. Thì như nãy Phú có chia sẻ thì cả nhà tham khảo kỹ nha, với hy vọng là những cái chia sẻ khách quan của Phú gửi đến cho cả nhà, cũng như là những cái quan điểm cá nhân của mình, để cả nhà có thể tham khảo kỹ hơn. Và ai đã từng ăn ở đây của cô chị Phượng thì để lại bình luận cho mình để nhiều người có thể tham khảo hơn. Nói chung xét về hương vị thì Phú nói là ở đây là ăn cái nước mắm chan vô ăn cũng rất vừa vị, nó không có quá mặn quá ngọt. Và đặc biệt là chả ở đây ngon,
ngon nha. Sườn thì hơi khô, sườn thì có ướp sữa nên nó cũng có cái vị ngọt, vị mặn mặn nữa. Mọi thứ thì đó là nãy giờ là của Phú thôi, còn ai để ý kiến của cả nhà nữa, ai đến thử thì chia sẻ với mình nha. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip này đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.